Bánh cưới khổng lồ. Có bao giờ các bạn nhìn thấy một chiếc bánh cưới cao to như thế này chưa ạ? Bình thường thì mọi người thấy là cô dâu chú rể sẽ làm nghi thức cắt bánh cưới, nhưng mà ngày hôm nay sẽ có một hoạt động khác cũng rất là thú vị. Hãy coi hết clip để chúng ta xem là cô dâu và chú rể sẽ làm gì với chiếc bánh cưới này các bạn nhé.